Câu chuyện 1. Hòn đảo không việc làm. Làm việc là cách thưởng thức cuộc sống tốt nhất. Bạn đã bao giờ mơ về một cuộc sống mà bạn không phải làm gì cả? Chỉ ăn, ngủ, vui chơi và thư giãn. Chúng ta thường coi công việc là một gánh nặng phải trả tiền để đổi lấy vài ngày nghỉ ngắn ngủi. Nhưng triết gia Immanuel Kant đã hoàn toàn lật ngược suy nghĩ đó khi ông khẳng định làm việc là cách tốt nhất để tận hưởng cuộc sống. Nghe có vẻ nghịch lý, phải không? Tại sao mồ hôi và áp lực lại là cách để tận hưởng cuộc sống? Hãy cùng lắng nghe câu chuyện về hòn đảo thiên đường để hiểu điều đó. Sự nhàn rỗi quá mức đôi khi là một nhà tù, và công việc là chìa khóa để mở cánh cửa hạnh phúc. Trong một vương quốc nọ, có một người đàn ông tên là John. John luôn phàn nàn về công việc của mình. Anh ta ghét bàn làm việc đầy giấy tờ, ghét các cuộc họp và ghét tiếng chuông báo thức mỗi sáng. Anh ta ước, giá như tôi không phải làm gì cả mà vẫn có được mọi thứ trên đời. Một ngày nọ, điều ước của anh ta đã trở thành sự thật. John tỉnh dậy trên một hòn đảo xa lạ. Ở đó, những người hầu đã sẵn sàng mang đến cho anh những món ăn ngon nhất, những bãi biển đẹp nhất và những chiếc giường thoải mái nhất. Luật lệ duy nhất trên đảo là bạn không được phép làm bất cứ điều gì. Tuần đầu tiên, John cảm thấy như mình đang ở thiên đường. Anh ngủ đến trưa, ăn uống no nê và nằm dài dưới những tán dừa. Tuần thứ hai, anh cảm thấy buồn chán. Anh xin được quét lá rụng trên bãi biển, nhưng người hầu ngăn anh lại. Thưa ngài, đó là lao động, ngài không được phép làm điều đó ở đây. Đến tuần thứ ba, John cảm thấy hoàn toàn kiệt sức, đầu óc trống rỗng và một nỗi buồn chán khủng khiếp bao trùm lấy anh. Anh nhìn vào gương và thấy một người đàn ông vô hồn. John chạy đến chỗ người quản lý đảo và khóc. Tôi không thể chịu đựng được nữa. Hãy đưa cho tôi một cái cuốc, một chồng giấy tờ hoặc bất cứ thứ gì để làm. Tôi thà xuống địa ngục làm việc còn hơn là ngồi không làm gì như thế này ở thiên đường. Người quản lý mỉm cười và trả lời, anh nghĩ mình đang ở đâu vậy? Đối với những ai không biết giá trị của lao động, việc cả đời sống nhàn rỗi là hình phạt khủng khiếp nhất dưới địa ngục, John đã có một khoảnh khắc giác ngộ. Anh nhận ra rằng khi làm việc, anh đang kết nối với thế giới, cảm nhận được giá trị bản thân và tận hưởng cảm giác hoàn thành công việc. Công việc không cướp đi thời gian của anh, chính nó đã mang lại hương vị cho cuộc sống. Câu chuyện về John và triết học của Kant để lại cho chúng ta những bài học vô giá. Lao động là nhịp đập của cuộc sống. Khi chúng ta làm việc, não bộ và cơ thể được kích hoạt. Sự tập trung và dòng chảy trong công việc mang lại một loại hạnh phúc sâu sắc mà sự hưởng thụ đơn thuần không bao giờ đạt được. Hạnh phúc nằm ở quá trình, không chỉ ở đích đến. Tận hưởng cuộc sống không phải là tiêu thụ sản phẩm, mà là tham gia vào quá trình sáng tạo. Nó mang lại giá trị. Niềm vui sau một ngày làm việc mệt mỏi nhưng hiệu quả là gia vị ngọt ngào nhất. Thay đổi thái độ, thay đổi cuộc sống. Thay vì nói tôi phải đi làm, hãy thử nói tôi được đi làm. Khi bạn coi công việc như một hình thức nghệ thuật để tận hưởng, áp lực sẽ biến thành động lực. Lời nhắn nhủ cuối cùng, đừng chờ đến cuối tuần mới cảm thấy hạnh phúc. Hãy tìm niềm vui trong những việc bạn làm mỗi ngày. Bởi vì, như Kant đã nói, lao động chân chính là cách tốt nhất để thực sự cảm thấy mình đang sống một cuộc đời có ý nghĩa. Câu chuyện 2. Ngọn đuốc trong mỗi viên đá. Lao động làm giàu cuộc sống, nhưng tư tưởng soi sáng cuộc sống. Chào mừng trở lại với góc nhỏ của Ha Thanh VN. Bạn đã bao giờ cảm thấy công việc hàng ngày của mình tẻ nhạt và vô nghĩa chưa? Chúng ta đổ mồ hôi để kiếm sống, nhưng đôi khi lại cảm thấy tâm hồn mình u tối và trống rỗng. Nhà phê bình Belinsky từng để lại một chân lý: lao động làm giàu cuộc sống, nhưng tư tưởng soi sáng cuộc sống. Lao động cho chúng ta vỏ bọc, vật chất của sự sung túc, nhưng chính tư tưởng mới là ngọn đuốc, thắp sáng linh hồn của cuộc sống. Hôm nay, hãy cùng lắng nghe câu chuyện hai người thợ xây hải đăng để hiểu được sức mạnh của sự hợp tác này. Trên một hòn đảo xa xôi, nơi những con sóng dữ dội liên tục đe dọa tàu thuyền, hai người thợ đang cùng nhau xây dựng một ngọn hải đăng khổng lồ. Họ là ông Tam và ông Tri. Mỗi ngày, công việc của họ là đục đẽo những tảng đá lớn và xếp chúng chồng lên nhau. Ông Tam là một người thợ lành nghề. Ông làm việc cần mẫn, không bao giờ nghỉ một giờ nào. Nhờ chăm chỉ làm việc, ông Tam kiếm đủ tiền gửi về cho gia đình. Nhưng ông Tam lúc nào cũng cáu kỉnh. Ông coi những tảng đá là gánh nặng, là kẻ thù gây ra đau lưng và đau chân cho mình. Đối với ông, lao động chỉ là công cụ để làm giàu, trong khi cuộc sống của ông vẫn ảm đạm như bầu trời trước cơn bão.
Ngược lại, anh Tri, một người lao động trẻ, cũng làm công việc nặng nhọc tương tự. Nhưng lạ thay, anh luôn làm việc với nụ cười trên môi. Trong giờ nghỉ, anh thường ngồi nghiên cứu bản đồ biển và hướng gió. Một ngày nọ, ông Tam cáu kỉnh hỏi: "Cháu không mệt sao? Sao cứ vẽ và tính toán mãi?" Thêm việc vào nhiệm vụ của mình, Tri bình tĩnh đáp: "Chú ơi, cháu không chỉ xếp đá đâu. Cháu đang tưởng tượng xem tia sáng từ đỉnh tháp này sẽ chiếu xa đến đâu trong những đêm bão tố, dẫn lối những người cha trở về nhà. Cháu đang tính toán làm thế nào để tháp này có thể chịu được những cơn gió mạnh nhất, để ngọn lửa của nó không bao giờ tắt." Nhiều năm sau, ngọn hải đăng được hoàn thành. Ông Tam nhận tiền công và ra đi, vẫn còn mang trong mình sự mệt mỏi của công việc nặng nhọc. Còn Tri, anh ở lại chân tháp, ngắm nhìn ánh sáng rực rỡ quét qua đại dương bao la. Anh cảm thấy cuộc đời mình tỏa sáng rực rỡ như chính ngọn hải đăng. Lao động đã làm giàu cho anh, nhưng mục đích sống đã soi sáng tâm hồn anh. Câu chuyện mang đến cho chúng ta một góc nhìn mới. Lao động là nền tảng. Nếu không có những chiếc đục của Tam và Tri, ngọn tháp sẽ không tồn tại. Lao động chân chính mang lại cho chúng ta một cuộc sống ổn định và tạo ra giá trị vật chất cho xã hội. Nhưng tư tưởng mới là ý nghĩa. Nếu lao động không có suy nghĩ, chúng ta chỉ là những cỗ máy biết đi. Suy nghĩ giúp chúng ta hiểu tại sao chúng ta phải làm những gì chúng ta đang làm. Nó biến những tảng đá nặng nề thành những bậc thang dẫn đến hạnh phúc. Đừng chỉ làm việc bằng tay, hãy để suy nghĩ dẫn dắt hành động của bạn. Khi bạn chuẩn bị một bữa ăn, hãy nghĩ về niềm vui của người dùng. Khi bạn viết mã, hãy nghĩ về sự tiện lợi cho người dùng. Đó là khi bạn đang soi sáng cuộc đời mình. Lời nhắn nhủ cuối cùng: lao động cho bạn đôi tay mạnh mẽ, nhưng tư tưởng mang đến cho bạn đôi mắt sáng ngời và trái tim ấm áp. Hãy để mỗi nhiệm vụ hôm nay trở thành ngọn đuốc rực rỡ soi sáng hành trình riêng của bạn. Câu chuyện 3. Bí mật của chiếc bình có hồn. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao cùng một điểm xuất phát, cùng một người thầy, nhưng có người lại chạm tới đỉnh vinh quang, còn người khác mãi chỉ dừng lại ở mức khá? Sự khác biệt không nằm ở may mắn, cũng chẳng hoàn toàn ở thiên bẩm. Vince Lombardi, huấn luyện viên huyền thoại của làng bóng bầu dục Mỹ, đã đúc kết bí mật đó trong một câu nói: cách duy nhất để thành công trong bất cứ chuyện gì là tận tâm, tận sức. Nội dung câu chuyện: ở một làng nghề gốm truyền thống, có anh thanh niên tên Hiếu. Hiếu rất khéo tay, anh có thể tạo hình những chiếc bình gốm rất nhanh và đẹp mắt. Tuy nhiên, dù làm ra rất nhiều sản phẩm, Hiếu vẫn chưa bao giờ được thầy mình, nghệ nhân già lão luyện, công nhận là một thợ giỏi thực thụ. Một lần, xưởng nhận được đơn hàng đặc biệt, chế tác một chiếc bình duy nhất để làm quà tặng cho một vị khách quý. Hiếu hăm hở bắt tay vào làm. Anh dùng kỹ thuật điêu luyện nhất, vẽ những hoa văn tinh xảo nhất. Sau một ngày, anh tự tin mang chiếc bình đến gặp thầy. Người thầy nhìn chiếc bình, rồi đặt nó sang một bên và nói: đẹp, nhưng nó chưa đạt. Hãy làm lại. Hiếu ngạc nhiên, rồi hơi tự ái. Anh làm lại chiếc thứ hai, tỉ mỉ hơn, tốn nhiều thời gian hơn. Thầy vẫn lắc đầu, vẫn chưa được. Làm lại đi. Đến chiếc thứ ba, Hiếu bắt đầu nản chí. Anh định bỏ cuộc, nhưng lời nói của thầy khiến anh suy nghĩ: con làm việc bằng đôi tay, nhưng chưa làm việc bằng hơi thở và nhịp đập của trái tim mình. Lần này, Hiếu đóng cửa xưởng. Anh không còn để tâm đến thời gian hay sự mệt mỏi. Anh nhào đất cho đến khi từng thớ đất mịn màng như lụa. Đôi tay anh rung lên vì tập trung cao độ. Anh quên cả ăn, cả ngủ. Từng đường nét khắc trên gốm như được vắt ra từ chính tâm hồn anh. Khi chiếc bình vào lò, Hiếu ngồi canh lửa suốt đêm không rời mắt. Anh tận tâm đến mức cảm thấy mình và chiếc bình như hòa là một. Sáng hôm sau, chiếc bình ra lò. Nó không có những hoa văn cầu kỳ như trước, nhưng nó toát ra một vẻ đẹp bình an và rực rỡ đến lạ thường. Người thầy nhìn thấy chiếc bình, đôi mắt ông sáng lên. Ông mỉm cười: đây chính là thành công. Vì con đã không chỉ dùng kỹ năng, con đã tận hiến toàn bộ con người mình vào nó. Kết luận bài học truyền cảm hứng, câu chuyện của Hiếu nhắc nhở chúng ta rằng thành công không bao giờ dành cho những kẻ hời hợt. Tận tâm là thái độ, tận sức là hành động. Làm việc đủ tốt là chưa đủ để dẫn đến sự vĩ đại. Bạn phải sẵn sàng dốc cạn sức lực và đặt toàn bộ tâm trí vào mục tiêu, bất kể đó là việc lớn hay việc nhỏ. Thành công có mùi vị của sự tận hiến. Một kết quả đạt được sau khi bạn đã nỗ lực hết mình luôn mang lại niềm hạnh phúc bền vững hơn nhiều so với những thành công hời hợt do may mắn.
thông điệp ý nghĩa. Cho dù bạn đang là một người thợ, một nhân viên văn phòng hay một học sinh, hãy tự hỏi bản thân, mình đã thực sự tận tâm và tận sức chưa? Đừng mong đợi một kết quả phi thường từ một nỗ lực bình thường. Hãy bắt đầu mọi việc bằng 100% trái tim và thành công sẽ tự tìm đường đến với bạn. Câu chuyện 4. Hương vị của niềm vui. Chào mừng trở lại với loạt bài viết truyền cảm hứng của chúng tôi. Bạn đã bao giờ rơi vào cái bẫy của câu nói "Tôi chỉ hạnh phúc khi thành công"? Chúng ta bị cuốn vào vòng xoáy công việc, bỏ bê gia đình và tự hứa với bản thân rằng khi có nhà và xe thì tôi sẽ hạnh phúc. Albert Swift đã để lại một chìa khóa: thành công không phải là chìa khóa của hạnh phúc. Hạnh phúc mới là chìa khóa của thành công. Nếu bạn yêu thích những gì mình làm, bạn sẽ thành công. Hôm nay, hãy cùng lắng nghe câu chuyện hai người thợ làm bánh để xem công thức thực sự cho một cuộc sống trọn vẹn là gì. Trong một thị trấn nhộn nhịp, hai tiệm bánh đối diện nhau. Minh là một người đàn ông vô cùng tham vọng. Mục tiêu duy nhất của anh là biến tiệm bánh của mình thành tiệm bánh lớn nhất, có doanh thu cao nhất và nhiều chi nhánh nhất. Minh coi việc làm bánh là một công cụ để đạt được sự giàu có. Bánh của anh hoàn hảo và đẹp mắt, nhưng anh chưa bao giờ thực sự mỉm cười khi nhìn thấy chúng. Bên kia đường là tiệm bánh nhỏ của ông Tư. Ông ấy không mơ về những chuỗi cửa hàng, ông chỉ có một tình yêu thuần khiết dành cho bột mì, bơ và đường. Ông say mê ngắm nhìn những chiếc bánh nở phồng. Ông Tư yêu công việc của mình đến nỗi mỗi chiếc bánh dường như chứa đựng cả một bầu trời năng lượng tích cực. Niềm vui lớn nhất của ông là nhìn thấy nụ cười của một đứa trẻ khi chúng cắn một miếng bánh ấm nóng. Mọi người cảm nhận được một hương vị độc đáo, hương vị của hạnh phúc. Thời gian trôi qua, khách hàng của tiệm bánh Minh ngày càng ít đi. Trong khi đó, tiệm bánh của ông Tư luôn đông nghịt người muốn cảm nhận bầu không khí vui vẻ. Cuối cùng Minh đành bỏ cuộc. Anh đến gặp ông Tư và hỏi: "Tại sao cháu không thể thành công như ông, ngay cả khi có những thiết bị hiện đại nhất?" Ông Tư mỉm cười, đưa cho Minh một chiếc bánh và nói: "Vì cháu làm việc để đạt được thành công, còn ta làm việc vì ta hạnh phúc. Cháu mang căng thẳng vào bánh, còn ta mang tình yêu." Khách hàng không chỉ mua bánh, họ mua cả năng lượng của người làm ra nó. Hạnh phúc là gốc rễ, thành công là quả. Khi bạn làm việc với niềm vui, bạn sẽ dốc hết tâm huyết vào đó, và thành công sẽ tự nhiên đến. Thành công thực sự không phải là việc cán đích trong tình trạng kiệt sức, mà là làm những gì bạn yêu thích và lan tỏa giá trị tích cực đó đến những người xung quanh. Đừng trì hoãn hạnh phúc. Hãy khơi dậy đam mê của bạn ngay hôm nay. Bởi vì khi bạn yêu thích những gì mình làm, cả thế giới sẽ phải cúi đầu trước thành công của bạn. Câu chuyện 5. Khi ánh sáng không đến từ phép màu. Chào các bạn. Đây là một trong những câu nói kinh điển nhất về thành công, giúp xóa bỏ quan niệm sai lầm về những thiên tài bẩm sinh chỉ ngồi chờ đợi ý tưởng. Chúng ta thường nhìn vào những nhân vật vĩ đại như Newton, Mozart hay Edison và thở dài: "Họ là thiên tài, làm sao tôi có thể so sánh được với họ?" Chúng ta tin vào những khoảnh khắc cảm hứng kỳ diệu, như một quả táo rơi trúng đầu hay một giai điệu tự nhiên vang lên trong giấc ngủ. Nhưng Thomas Edison, người sở hữu hơn 1,000 bằng sáng chế, đã dội gáo nước lạnh vào giấc mơ đó với tuyên bố của mình: "Thiên tài là 1% cảm hứng và 99% mồ hôi. Đằng sau mỗi ánh sáng rực rỡ là hàng ngàn giờ lao động trong bóng tối." Hôm nay, chúng tôi mời bạn lắng nghe câu chuyện về thí nghiệm 10.001. Nội dung câu chuyện: trí thông minh chỉ là hạt giống, trong khi sự kiên trì là dòng nước nuôi dưỡng cây đại thụ thành công. Trong phòng thí nghiệm ngổn ngang những mảnh kính vỡ và dây kim loại, người trợ lý trẻ nhìn Thomas Edison với vẻ mặt vô cùng thất vọng. Họ đã thử nghiệm với hơn 10,000 loại vật liệu khác nhau cho dây tóc bóng đèn, nhưng tất cả đều cháy thành tro trong vòng vài phút. Người trợ lý kêu lên: "Thưa ngài, chúng tôi đã thất bại hoàn toàn. 10.001 lần thử mà chẳng được gì. Có lẽ ý tưởng này chỉ là ảo tưởng." Edison dừng lại, lau mồ hôi trên trán và mỉm cười bình tĩnh đáp: "Thất bại? Không, chúng tôi chưa thất bại. Chúng tôi vừa đạt được một kết quả xuất sắc. Giờ đây chúng tôi biết chính xác 10.000 loại vật liệu không thể sử dụng được. Chúng tôi đang tiến gần hơn bao giờ hết đến câu trả lời." Và cứ thế, Edison tiếp tục vùi mình vào công việc. Ông làm việc 18 tiếng một ngày, quên cả ăn ngủ. Ông không chờ đợi cảm hứng đến gõ cửa. Thay vào đó,
Ông tìm kiếm nó trong đống tro tàn của những thí nghiệm thất bại. Cuối cùng, sau hàng chục nghìn nhát búa kiên trì, sợi carbon đã cháy sáng rực rỡ và bền bỉ, soi sáng toàn nhân loại. Mọi người gọi ông là phù thủy của Menlo Park, nhưng Edison chỉ mỉm cười và nói rằng phép màu của ông được tạo nên từ mồ hôi, nước mắt và sự ngoan cố. Ông không thông minh hơn người khác gấp 10.000 lần, ông chỉ đơn giản là người dám thử lại khi tất cả những người thông minh khác đã bỏ cuộc. Câu chuyện về Edison để lại cho chúng ta một bài học: đừng tôn thờ tài năng. Nếu không nỗ lực 99% để thực hiện, một ý tưởng chỉ là một bức vẽ trên giấy. Thiên tài không phải là có ý tưởng hay nhất, mà là biến nó thành hiện thực. Thành công là một cuộc chạy marathon, không phải là một bước nhảy vọt. Hãy coi mỗi thất bại như một sự loại bỏ. Bạn không mất thời gian, bạn đang tích lũy kinh nghiệm. Bạn không cần phải là một thiên tài bẩm sinh để đạt được những điều vĩ đại. Khi bạn đã làm việc đến kiệt sức, nguồn cảm hứng sẽ tìm đến bạn. Hãy tiếp tục đổ mồ hôi, bởi vì ánh sáng đang chờ đợi bạn trong lần thử tiếp theo. Khi mồ hôi trở thành ánh sáng, các bạn thân mến, chúng ta vừa kết thúc 5 câu chuyện về hành trình lao động và thành công. Dù là ở thế kỷ 18 hay thời đại công nghệ hiện nay, những triết lý mà chúng ta vừa khám phá vẫn là bản lề để mở ra một cuộc sống ý nghĩa. Hãy cùng nhìn lại những gì chúng ta đã học được. Chúng ta đã học cách tận hưởng cuộc sống trong từng giờ làm việc, Can. Chúng ta đã học cách sử dụng tư duy để soi sáng ngay cả những nỗ lực cơ bản nhất, Belinsky. Chúng ta hiểu rằng thành công chỉ đến sau sự cống hiến và làm việc chăm chỉ, Vince Lombardi. Chúng ta nhận ra rằng hạnh phúc và tình yêu công việc là cội nguồn của mọi vinh quang, Albert Speer. Và cuối cùng, chúng ta tin rằng sự kiên trì và mồ hôi còn mạnh mẽ hơn bất kỳ tài năng bẩm sinh nào, Edison. Thông điệp dành cho bạn: đừng coi công việc như một bản án mà bạn phải hoàn thành mỗi ngày để tồn tại. Hãy nghĩ về nó như một xưởng rèn luyện nhân cách và khẳng định giá trị bản thân. Thành công thực sự không nằm ở đỉnh cao bạn đạt được, mà nằm trong sự ấm áp của chính bạn. Niềm đam mê và ánh sáng trí tuệ của bạn tỏa sáng suốt chặng đường leo lên đỉnh cao. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và đồng hành cùng Ha Thanh Hai. Mong bạn luôn giữ ngọn lửa đam mê cháy bỏng và một trái tim ấm áp. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo.